we're heading to Kanto from Ho Chi Minh para mag-meeting to. So, nandito yung mga futabas. Yan. Ang dami. So this is the bus, the futabas line. Double decker po siya and sleep bus. Yan. Dami pong pasahero. Since may double deck siya, kailangan mong tanggalin yung shoes. Ayan. May plastic po silang binibigay. Bạn Liêu Cà Mau 20/59, xe ngoài khách di chuyển và xe mang biển số 4404, xe đậu khu vực lên cái số 1. Từ chị xin thông báo khách cho giờ dự vé Sài Gòn đi Dạch Giá Hà Tiên 23:58. Hành khách nghe thông báo vui lòng di chuyển và xe 40886, xe đậu khu vực lên khách số 3. So this is it. So pila po tayo dito. Ito na po yung bus natin. B1 thông báo khách đi về Bảo Lộc Chi Linh Đức Trọng Đà Lạt Phan Đúc 23:50 phút. Loại khách di chuyển là xe 05411 đậu đối diện nhà chờ luôn tích số 7. And this is the bus, guys. So I will be here. Bạn Liêu Cà Mau 23:59. Ngoài khách di chuyển là xe mang biển số 04404, xe đậu khu vực lên khách số 1. Tapos ang dami doon. Kaya pala siya tinatawag na sleeper bus. Kasi kaya nakatakot lang. Nandito ako sa second. Once in my son's experience, nandito ako sa second floor ng bus na sleeper bus, which you can sleep from there. Ganyan po ang itsura if you're riding the bus. Ganyan po. So guys, yun na sa Kanto. Waiting for my sundo para sa tour. And ayos po dito sa Kanto. And nakaayos po ng lugar ang terminal. It's nice decoration at night. Yeah. In the center, more light than this. So dito na tayo. Pipili siya sa may gitna. Kailangan namin i-shorten yung trip by boat kasi I need to get back at 9 o'clock to Ho Chi Minh.